Hello mọi người quay lại với kênh Anh Minh Review của mình nhé. Cuối tập trước, Phùng Uyên phải đích thân xuất thủ trấn áp Tần Trần, sau đó hắn lệnh cho Phùng Thành và Hoa Thắng lên bắt lại đám người U Thiên Tuyết phía sau. Thấy vậy, Tần Trần đã thả phệ huyết trùng và hỏa luyện trùng trong hồ lô ra để đối phó với hai người này. Vừa ra khỏi hồ lô, vô số phệ huyết trùng cùng hỏa luyện trùng trong nháy mắt đem Hoa Thắng và Phùng Thành bao vây ở bên trong. Đối mặt với cả đám côn trùng bao vây như thế, cũng khiến hai người rợn hết tóc gáy. Lập tức, hai người thi triển công kích mạnh nhất để thoát ra khỏi đám côn trùng này. Nhưng khiến bọn họ thất kinh là, dưới công kích đó không có một con côn trùng nào bị chết cả. Mà ngược lại bọn họ lại khiến đám côn trùng này điên cuồng tấn công. Trong nháy mắt, hộ thể chân lực của hai người đang bị đám côn trùng điên cuồng cắn nuốt. Thấy nguy cơ tử vong cận kề, Phùng Thành liền gọi Phùng Uyên tới cứu. Cảm thấy Phùng gia hôm nay thảm trọng quá nhiều, nếu Phùng Thành chết đi thì chả khác nào Phùng gia diệt tộc, nên ngay tức khắc Phùng Uyên lao đến. Lúc này, thấy Phùng Uyên lộ ra sơ hở, Tần Trần liền thi triển tinh thần phong bạo. Lập tức, một cổ vô hình công kích tinh thần đánh vào đầu Phùng Uyên, làm cho hắn ngây người ra trong tức khắc. Chớp lấy thời cơ, Tần Trần liền phóng tới chém cho Phùng Uyên một kiếm, khiến hắn bay ngược ra sau, trong miệng phun ra một ngụm máu tươi. Mà cũng trong lúc này, Hoa Thắng và Phùng Thành đã bị đám côn trùng kia chém xong, ngay đến cả xương cốt cũng không còn. Không chỉ vậy, bên phía Hắc Nô cũng đã giải quyết xong mấy tên trưởng lão của Phùng gia. Một màn xảy ra trước mắt này, khiến Phùng Uyên vô cùng hối hận. Chỉ trong chớp nhoáng, tất cả cao tầng cùng gia chủ Phùng gia đều bị giết, đây chẳng khác nào Phùng gia của hắn diệt tộc. Đứng ở phía đối diện, nhìn thấy biểu tình đó của Phùng Uyên, Tần Trần cười lạnh nói, ngươi không cần phải gấp, bây giờ ta lập tức tiễn ngươi đi theo bọn hắn. Dứt lời, Tần Trần liền thi triển ra huyết mạch chi lực, rồi thân hình như thiểm điện hướng phía Phùng Uyên đánh tới. Tần Trần thể hiện ra tốc độ của mình, làm cho Phùng Uyên kinh hãi vội vàng xuất thủ. Trông thấy tốc độ kinh khủng của hai người, khiến những người quan chiến bên ngoài kinh hoảng không thôi. Về phía Tần Trần, khi thấy Phùng Uyên bày ra tốc độ, hắn chỉ cười lạnh nói, tốc độ của ngươi quá chậm, đây chính là thứ mà ngươi vẫn tự hào sao? Dứt lời Tần Trần lại thi triển tốc độ nhanh hơn công kích Phùng Uyên. Đối mặt với kẻ địch như Tần Trần, thì hiện tại Phùng Uyên có ý muốn chạy trốn, nhưng mà công kích của Tần Trần quá nhanh, trên cơ bản hắn không thể nào thoát thân ra được. Trong lúc Phùng Uyên đang điên cuồng ngăn cản công kích, thì đúng lúc đó Tần Trần lại thi triển ra một đòn công kích tinh thần. Lần này do không có chuẩn bị, nên ngay lập tức Phùng Uyên lâm vào trạng thái ngốc trệ. Đến khi hắn tỉnh lại thì trên ngực lại ăn thêm một phát kiếm nữa của Tần Trần, mà phát kiếm này sâu vào đến tận xương, máu tươi theo miệng vết thương không ngừng chảy ra. Vết thương chí mạng này đã khiến Phùng Uyên hoàn toàn mất đi sức chiến đấu. Đối mặt với cái chết cận kề, Phùng Uyên liền hướng Tần Trần đe dọa. Hắn nói nếu Tần Trần giết hắn thì sẽ không có kết cục tốt đẹp gì. Đối mặt với lời đe dọa của Phùng Uyên, Tần Trần sắc mặt vẫn lạnh ngắt, cầm kiếm sắc gỉ trong tay từng bước đi gần Phùng Uyên. Đúng lúc này ở bên dưới, một tên quản sự của Lãnh gia tên là Lãnh Minh lên tiếng, hắn nói Tần Trần dừng tay lại. Rồi sau đó tên Lãnh Minh này khuyên Tần Trần không nên giết Phùng Uyên, không thì hậu quả Tần Trần không thể gánh nổi. Thấy sắc mặt Tần Trần hòa hoãn đi chút ít, Lãnh Minh lại nói tiếp, nếu đã như vậy thì ngươi nên để ta mang Phùng Uyên đi. Lãnh Minh vừa nói xong thì Tần Trần liền hướng hắn cười nói, không thành vấn đề. Giọng nói vừa dứt, kiếm sắc rỉ trong tay Tần Trần liền chém qua yết hầu Phùng Uyên, khiến hắn lập tức mất mạng. Giải quyết xong Phùng Uyên, Tần Trần lại hướng Lãnh Minh nói tiếp, Phùng Uyên này liền giao cho ngươi cứ việc mang hắn đi, không cần phải khách khí đâu. Thế Tần Trần giết chết Phùng Uyên ngay trước mặt mình, làm cho Lãnh Minh gầm lên một tiếng, cả người hắn bộc phát ra một cổ sát ý kinh khủng. Nhìn thấy Lãnh Minh như thế, Tần Trần cười nói, Phùng Uyên đắc tội với ta, cho nên hắn không thể sống, về phần những người khác, ngươi có thể tùy ý mang đi, không cần phải cảm tạ ta đâu. Đang tức giận lại bị Tần Trần trêu tức như thế, làm cho Lãnh Minh gầm lên nói, Tần Trần, ngươi cho rằng giết chết Phùng Uyên, thì ở trong hoàng thành này không có ai trị nổi ngươi sao? Thấy Lãnh Minh trực tiếp uy hiếp mình như thế, thân thể Tần Trần chật động, nháy mắt đã đến trước người Lãnh Minh, bàn tay đưa ra túm lấy cổ hắn rồi nói, ngươi còn dám uy hiếp ta lần nữa, ta sẽ giết chết ngươi, còn bây giờ thì cút. Dứt lời, Tần Trần vung tay quẳng Lãnh Minh ra một góc, khiến hắn chật vật lắm mới đứng lên được. Khi giải quyết xong mọi việc ở đây, Tần Trần cùng với mọi người liền rời khỏi Phùng gia để về khu xóm nghèo. Vừa về đến nơi, Tiêu Nhã liền nói, hành động của Tần Trần hôm nay hơi quá, việc này sẽ dẫn đến Lãnh gia truy sát chúng ta. Rồi sau đó nàng liền đưa ra ý kiến, mọi người nên rời khỏi hoàng thành. Nghe đến đây, Hắc Nô đột nhiên lên tiếng. Hắn nói, nếu Lãnh gia muốn đuổi giết thì chúng ta căn bản chạy không thoát. Bởi vì lão tổ Lãnh gia, Lãnh Phá Công, tu vi của hắn đã đạt đến Vũ Vương cao thủ. Nghe Hắc Nô nói thế, tất cả mọi người đều ngây ra, trên mặt hiện rõ nét hoảng sợ. Hắc Nô nói thế, làm cho Tiêu Nhã lộ vẻ hoảng sợ, khó có thể tin. Rồi nàng hứng Hắc Nô hỏi, làm sao mà ngươi biết được,
trong khi ta chưa từng nghe nói qua bao giờ. Hắc Nô đột nhiên hướng về phía Tiêu Nhã cười cười, rồi nói, không biết ngươi đã nghe qua về nguyên gia của Hoàng Thành hay chưa? Sau một hồi suy nghĩ, sắc mặt Tiêu Nhã đại biến, rồi nàng vội thốt lên, ngươi nói là nguyên gia, đứng đầu 4 gia tộc lớn ở Hoàng Thành trước kia sao? Nghe thấy thế, Tần Trần cũng vô cùng kinh ngạc nhìn Hắc Nô. Thấy biểu tình kinh ngạc của mọi người, Hắc Nô liền hướng Tần Trần nói, Tần Trần, thực ra ta chính là nhi tử của gia chủ nguyên gia, còn sống sót lại sau đêm tàn sát năm đó. Rồi ngay sau đó, Hắc Nô quỳ gối trước Tần Trần nói tiếp, ta biết ngươi không phải là người lỗ mãng, việc giết chóc Phùng gia hôm nay, ta nghĩ ngươi cũng không phải là muốn rời khỏi Hoàng Thành, ta tin tưởng ngươi có kế hoạch của mình. Hôm nay, ta đem thân phận của mình nói cho ngươi biết, để ngươi không còn có gì nghi ngờ đối với ta nữa. Với lại, các thế lực ở trong Hoàng Thành này, ta am hiểu hơn bất cứ người nào, thế nên nếu có việc gì thì ngươi cứ phân phó là được. Nghe Hắc Nô nói xong, Tần Trần mỉm cười đem hắn đỡ dậy, rồi nói, kẻ thù của ngươi cũng là kẻ thù của ta. Mà ngươi nói không sai, ta đã dự định ở Đại Y Vương Triều thành lập một thế lực của riêng mình. Đợi Tần Trần và Hắc Nô nói xong, lúc này Tiêu Nhã mới lên tiếng nói, hiện tại chúng ta đã đắc tội với Lãnh gia, đến lúc đó, với đám người chúng ta, có lẽ là không ngăn cản được Lãnh gia gây khó dễ. Nghe Tiêu Nhã nói vậy, Tần Trần cười ha hả nói, nếu lấy mấy người chúng ta cùng Lãnh gia đối đầu, căn bản là không được. Nhưng nếu thêm huyết mạch thánh địa cùng đan tháp tập hợp lại thì sẽ khác.